Hai xe ô tô đang thách đấu với nhau xem ai chạy nhanh hơn. Nào, chạy thôi. Wow, wow. Hai xe đã chạy quá nhanh và quá tốc độ. Xe cảnh sát đang đuổi theo hai xe. Đây là bác xe tải đang chở hai xe buýt lên trên. Hai xe này chạy quá nhanh. Wow, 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 wow. Bác xe tải đã bị bay lên trời. Các phần xe đã bị tung ra khắp nơi. Ôi không, có một xe tải gặp nạn ở đây. Tôi cần trợ giúp. Ok. Máy bay trực thăng và xe tải đang đi tìm các phần của xe. Đây rồi, tôi tìm thấy rồi. Cho lên xe nào. Chiếc đầu xe. Hai xe buýt. Thùng xe. Các phần của xe đã được tìm thấy và bây giờ chúng ta sẽ tiến hành lắp ráp xe. Đầu tiên là lắp đầu xe vào. Tiếp đến bây giờ mình sẽ lắp thùng xe. Xe đã được lắp ráp xong. Tuy nhiên thì cái xe bị bụi bẩn quá. Chúng ta cần phải rửa xe cho sạch sẽ. Phun nước rửa cho sạch. Wow, các xe đã rất là sạch sẽ rồi. Chúng tôi xin lỗi nhé anh bạn xe tải. Ok, được rồi, lần sau các bạn nhớ đi chậm thôi nhé.